Đây là cái cây chống dầm của cái hệ dàn dao nêm, hay còn gọi là cái chữ Y đó các anh chị. Khi chúng ta thi công cốt pha mà chúng ta sử dụng cái hệ dàn dao nêm thì khi mà các anh chị chống cốt pha cho những cái dầm, những cái đà thì chúng ta không thể thiếu cái chữ Y này. Hàng này là có kích thước tiêu chuẩn nha các bạn các anh chị, kích thước tiêu chuẩn. Nó sẽ kết hợp với những cái cây chống nêm, ví dụ như là cây chống nêm 2m6, để cho chúng ta móc cái chữ Y này lên chúng ta chống dầm, giúp cho anh chị thi công nó an toàn và nó chuyên nghiệp. Thì anh chị thi công cốt pha thì có thể kết nối với Bảo để cho Bảo tư vấn, hỗ trợ cho anh chị, để chúng ta có cái biện pháp, có cái giải pháp cốt pha tốt nhất nhé.